Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Phải, tôi đã bị ông nhục. Vào đêm trước kỳ thi cao khảo, 2 tháng trước, kẻ xâm nhập và gây án. Trước mặt bà ngoại, hắn đã làm nhục tôi. Lại còn rớt bà ngoại ngay trước mặt tôi. Tôi đã sống sót, nhưng lại trở thành người tàn phế suốt đời. Lẽ ra là học sinh xuất sắc của thành Bắc, giờ đây lại là kẻ không thể đi vệ sinh. Chỉ là phế vật. May mắn tôi đã được tái sinh. Tái sinh vào khoảnh khắc kẻ sát nhân gõ cửa. Cuộc đời tôi đã bị hủy hoại vào đêm trước kỳ thi cao khảo. Tôi nhớ rất rõ. Đó là 10 giờ tối ngày mùng 6 tháng 6. Khu dân cư mất điện. Gió bên ngoài thổi mạnh. Bỗng dưng có tiếng gõ cửa, mở cửa ra. Chúng tôi là nhân viên quản lý, kiểm tra hệ thống điện. Giọng nói trầm thấp và khàn khàn. Có gì đó kỳ lạ, tôi run rẩy. Kẻ sát nhân đã đến. Trước khi mất điện, bà ngoại đang trong bếp chuẩn bị bữa sáng cho ngày mai. Bà đang hấp bánh hoa cuộn, biểu tượng cho sự thăng tiến. Tiểu xong, kiểm tra lại chứng minh thư thi đi. Bút chì và cục tẩy đã chuẩn bị xong chưa? Ngày mai thi phải mang đầy đủ nhé. Đừng lo lắng về kỳ thi nhé. Tôi ôm chặt bà. Hối hận vì lúc đó tôi đã mở cửa. Qua mắt mèo, 2 tên sát nhân gõ cửa vội vã. Ngay khi tôi mở cửa, một bàn tay lớn bóp chặt cổ tôi. Chưa kịp kêu cứu, tôi đã bị chúng đẩy vào tường. Tôi nghe thấy bà ngoại lao ra muốn liều mạng với chúng. Nhưng bà đâu phải đối thủ của chúng. Bà bị đá ngã xuống đất. Sau này tôi mới biết, 2 tên này là tù nhân mới thoát ra tháng trước. Một tên gọi là Phí Quân, một tên gọi là Mã Cửu, đều là kẻ vô lại. Chúng vội vàng kéo tôi vào phòng ngủ. Sau khi tôi mất ý thức một lúc, tôi tỉnh lại trong tiếng kêu cứu của bà ngoại và những cơn đau xuyên thấu cơ thể. Hóa ra chúng đã đè bà ngoại xuống giường. Bắt bà phải nhìn thấy. Bà ngoại khóc mất đờ hoe, đưa đầu xuống đất lạy chúng, kêu cầu xin chúng tha cho tôi. Cảnh tra tấn này kéo dài suốt hơn 4 giờ đồng hồ. Cho đến khi chúng đói, bảo bà ngoại tôi nấu mì. Hóa ra ngày mai là kỳ thi cao khảo. Nếu chúng tôi phục vụ tốt, chúng sẽ tha mạng cho cháu gái. Bà ngoại tin lời chúng, cho đến khi 2 tên ăn no. Chúng dùng ánh mắt lạnh lùng rớt bà ngoại. Tôi gào khóc điên cuồng và vùng vẫy, nhưng bị Phỉ Quân chặt đứt khớp xương. Người đầu tiên phát hiện ra hiện trường vụ án là giáo viên chủ nhiệm của tôi. Ông không thấy tôi đến phòng thi, liền đến nhà tôi để kiểm tra. Thấy tôi bất tỉnh trong nhà, ông đưa tôi đi bệnh viện. May mà tôi vẫn sống sót. Thật đáng tiếc. Một học sinh xuất sắc của thành Bắc, mỗi kỳ thi thử đều nằm trong top 3 toàn tỉnh. Có một tương lai tươi sáng. Thật tiếc là tôi vẫn sống sót. Nhưng phải trả giá bằng một đời tàn phế. Mất đi người thân, mất đi tương lai và phẩm giá, sống trong sự yếu ớt. Tôi đã mất đi cơ hội được tuyển thẳng. Sau khi kỳ thi cao khảo kết thúc, giáo viên chủ nhiệm cùng các bạn đến thăm tôi. Nhìn những gương mặt tràn đầy sức sống, tôi miễn cưỡng cười. Cho đến khi hoa khôi của lớp bịt mũi lại. Các bạn có ngửi thấy không? Trong phòng sao lại có mùi hôi thế? Mùi nước tiểu. Do y tá lười biếng không thay tã kịp thời. Vào lúc đó, tôi đã muốn chết đi vì quá tuyệt vọng. 10 năm liệt giường, đủ để rớt chót cái tôi tự hào trước đây. Nhưng giờ tôi đã tái sinh. Tái sinh vào khoảnh khắc kẻ sát nhân gõ cửa. Sinh tử trong tay. Nỗi tuyệt vọng đã kìm nén bấy lâu, nỗi đau và sợ hãi trong khoảnh khắc ấy đã chuyển hóa thành sự tỉnh táo. Vì chính tôi, cũng vì bà ngoại, tôi sẽ chiến đấu với chúng đến cùng. Năm 2008, điện thoại di động chưa phổ biến trong giới học sinh. Nhà chỉ có một chiếc điện thoại bàn cũ. Tôi vội vàng chạy tới gọi cảnh sát, nhưng bên kia không có tín hiệu. Có vẻ như kẻ sát nhân đã cắt đứt nguồn điện của cả tòa nhà. Để khiến bà ngoại cảnh giác, tôi đã lừa bà nói rằng có 2 tên tội phạm đang ở khu dân cư chúng ta. Một béo một gầy. Có khả năng chúng giả dạng thợ sửa chữa để vào nhà gây án. Nhưng mắt bà ngoại đầy vẻ bối rối. Tôi vừa dứt lời, lại có tiếng gõ cửa mạnh mẽ. Mở cửa đi, mở cửa đi.
Thợ sửa chưa đến kiểm tra điện. Tôi nhanh chóng giấu bà ngoại đi. Lúc này, tiếng gõ cửa ngày càng mạnh. Tôi cảm thấy tim mình trùn xuống, cổ họng tôi nóng ran vì lo lắng. Kẻ sát nhân đã đến. Mau mở cửa đi. Mất điện mà vẫn chưa sửa à? Còn không mau sửa đi. Sao tôi trước đây lại không nhận ra? Chỉ mới mất điện chưa đến 5 phút mà đã có người đến sửa. Cả tòa nhà mất điện. Sao lại đến nhà chúng tôi? Tôi đã kéo rèm từ sớm. Không gian im ắng đến nghẹt thở. Chỉ còn lại tiếng đồng hồ và nhịp tim. Tôi cầu nguyện mãi mong họ sẽ rời đi. Nhưng đột nhiên tôi nhận ra có điều gì đó không ổn. Lời lẽ của kẻ sát nhân không đúng. Tôi không hề trả lời. Nhưng chúng vẫn liên tục gọi mở cửa. Suốt từ đầu đến cuối không hề có câu hỏi có ai ở nhà không. Điều này chứng tỏ chúng không phải tình cờ gây án, mà đã nhắm vào nhà tôi từ trước. Tại sao lại là nhà tôi? Tôi liền nhanh chóng chạy vào bếp. Không kịp suy nghĩ, kẻ sát nhân đã đá tung cửa phòng. Trong nhà hoàn toàn yên tĩnh, điều duy nhất có thể nghe thấy là tiếng bước chân của chúng. Tôi nín thở, ngồi xổm sau chiếc bàn và run rẩy. Qua khe hở, tôi thấy hai tên đang tìm kiếm đồ đạc trong phòng khách. Phỉ Quân đến gần tôi nhất, khoảng cách chỉ còn nửa mét. Hai tên đi tuần một vòng. Tên gầy lên tiếng trước: Phỉ Quân. Đi thôi. Nhà nghèo không có gì đáng lục lọi. Chúng ta đi xem nhà khác. Sau đó tôi nghe thấy tiếng cửa đóng. Một lúc sau, tôi hồi hộp mở tay ra, bước nhẹ nhàng từ phòng khách ra. Đột nhiên, một khuôn mặt giống như Magellan mần dầu xuất hiện trước mắt tôi. Tim tôi ngừng đập. Chúng chẳng đi đâu cả. Gương mặt Phỉ Quân đó, mặt mà tôi đã thấy trong cơn ác mộng vô số lần, đang cười xấu. Đúng là kỹ thuật rẻ tiền, còn dám múa may trước mặt tổ sư. Trong phòng, cốc nước vẫn còn nóng. Làm sao có thể không có ai? Đây là lần đầu tiên tôi chớp. Mọi chuyện xảy ra sau đó giống như quá khứ. Điều duy nhất khác biệt là tôi dùng dao trái cây đâm Phỉ Quân một nhát, sau đó bị chúng chém chết ngay tại chỗ trước khi mắt nhắm lại. Tôi thấy bà ngoại bị Mã Cửu dùng dây siết cổ. Hắn nhìn tôi với ánh mắt hoảng sợ, với sự tuyệt vọng và đau đớn. Tôi muốn gọi tên hắn, nhưng cổ họng không thể phát ra tiếng nào. Sau khi bố mẹ tôi qua đời vì tai nạn, tôi sống cùng bà ngoại. Bà nuôi tôi bằng nghề bán bánh xèo. Bà vất vả từ sáng đến tối. Những người hàng xóm xấu miệng luôn bàn tán về bà tôi. Con gái bà thật là khổ. Con trai đã qua đời. Nếu có cháu trai, sau này có thể có người dựa vào. Bà ngoại tính tình hiền lành, chẳng hề tức giận. Con tôi, Tiểu Song, thông minh và chăm chỉ, học hành tốt, sau này nhất định sẽ thành công. Bà Sang, cháu trai bà giống Tiểu Song đấy. Bà nói xem, Tiểu Song đứng thứ mấy trong lớp? Tôi tên là Tần Song, vì bà ngoại thích cây thông. Bất kể gió mưa, vẫn đứng vững. Tôi cố gắng học hành, vào trường tốt nhất, kiếm thật nhiều tiền để bà ngoại sống một cuộc sống tốt đẹp. Nhưng tại sao tôi lại không làm được? Tôi bỗng tỉnh dậy. Cơn đau ở cổ họng vẫn còn. Tôi hoảng hốt nhìn trước mắt. Một cơn hồi hộp. Căn phòng quen thuộc. Âm thanh quen thuộc. Tôi ngay lập tức nhìn đồng hồ. Vẫn là 10 giờ tối ngày mùng 6 tháng 6. Tôi chợt hiểu ra, đây là vòng lặp vô tận. Tôi lại trở về khoảnh khắc kẻ sát nhân gõ cửa. Toàn thân tôi run rẩy. Tôi không thể tin nổi. Vô vàn câu hỏi đang quay cuồng trong đầu tôi. Đầu tiên, kẻ sát nhân không phải là sự tình cờ. Chúng đến đây có mục đích. Nhưng tại sao lại chọn nhà tôi? Tôi chỉ học hành, không hề đụng chạm đến ai ngoài xã hội. Chưa kịp nghĩ kỹ, cửa lại bị đá tung ra. Lần này tôi không còn trốn nữa. Tôi có thể tái sinh và chiến đấu với chúng. Tôi cầm dao trái cây lao tới, nhưng tôi chẳng phải đối thủ của chúng. Tôi không nhớ mình đã bị rớt bao nhiêu lần. Mọi thứ trong nhà tôi đều đã dùng hết. Thuốc diệt côn trùng, cán chổi, gậy gộc. Thậm chí tôi còn bỏ thuốc độc vào mì khi cần bà ngoại nấu mì cho chúng, để có thể rớt chót chúng. Dù tôi thử cách nào, tôi vẫn chót. Không có phương trình nào không thể giải, chỉ có phương pháp giải sai. Lúc này hy vọng duy nhất của tôi là chỉ cần cảnh sát có thể đến nhanh nhất có thể.
Tôi phải kéo dài thời gian bằng mọi cách. Chúng tôi phải đợi cảnh sát đến trước khi bị rớt. Lại tỉnh dậy. Tôi nhìn về phía bếp. Bà ngoại đang nhào bột. Bà đã mua rất nhiều bột mì nhưng chưa mở. Tôi bỗng nhớ ra một câu trong bài học hóa học cấp 2. Bụi dễ cháy. Trong trạng thái bụi cực nhỏ, chúng có xu hướng tự nhiên. Vài phút sau, tiếng nổ vang trời khiến tai điếc. Ngọn lửa rực cháy xé toạc bầu trời. Trời ơi, nhìn kìa. Phía đó đã nổ rồi. Tiếng xôn xao hoảng loạn vang lên khắp khu dân cư. Nhanh chóng sơ tán đám đông. Có lửa, mau cứu người. 1 phút trước, tôi đã bảo bà ngoại lên tầng 2 mượn nến của cô Su. Còn tôi thì đốt bột mì và mở bình canxi. Chạy vào sau cửa và đợi tiếng gõ cửa vang lên lần nữa. 10 giờ 3 phút. Vừa đẩy cửa, tôi bị sức nóng dữ dội hất ngã. Tôi nhanh chóng lao ra ngoài. Trong ánh lửa, phỉ quân nhìn thấy tôi. Chúng nhìn nhau. Mã Cừu xông vào nhà tôi tìm tài sản. Phỉ quân vung diều lao về phía tôi. Tôi tránh được. Có vật gì đó bay xẹt qua vai tôi. Hắn đã trượt tay, nhưng tôi cũng bị vấp, ngã xuống đất. Trong cơn mê mờ, tôi thấy phỉ quân hung hãn vung diều và định chạy. Tao sẽ giết mày. Tôi không sợ, mà còn mỉm cười. Lần này tôi cuối cùng cũng đã đưa bà ngoại đi. Chết cũng không uổng. Diều rơi xuống đất. Tôi chấp nhận số phận, nhắm mắt lại. Tiếng hét thảm vang lên. Đó không phải là của tôi, mà là của bà ngoại. Bà đã quay lại đúng lúc, lao vào người tôi. Bà lại một lần nữa chịu hết tất cả cho tôi. Lúc này tiếng còi cảnh sát vang lên. Mã Cừu và phỉ quân vội vã bỏ chạy. Đây là lần duy nhất trong chu kỳ ân huệ tôi đã đợi được cảnh sát. Nhưng đã quá muộn. Nhìn xác bà ngoại, tôi gào thét khóc lóc. Tôi lại một lần nữa mất đi bà ngoại vô số lần. Tôi đau đớn, không cam tâm. Nhưng đột nhiên một chi tiết lóe lên trong đầu tôi. Mã Cừu lần này không tra hỏi chúng tôi. Sao hắn lại biết nơi giấu tiền trong nhà? Bà ngoại đã già, không biết để tiền trong ngân hàng. Bà vẫn giữ tiền mặt. Thời gian kẻ sát nhân xuất hiện là lúc 5 giờ chiều. Có nghĩa là sau khi vượt ngục, chúng đã trực tiếp đến nhà tôi. Nhưng sao chúng lại biết tình hình nhà tôi? Rốt cuộc là ai đang thông báo cho chúng? Tôi quyết định ở lại trong lửa. Tái sinh từ đống tro tàn. Lần nữa tái sinh, vẫn là 10 giờ tối với mưa bão cuồng phong. Lần này tôi nhét tài sản của bà ngoại vào trong ba lô. Bà ngoại hỏi tôi với ánh mắt nghi ngờ. Sao con biết có tiền ở đây? Tôi giữ chặt vai bà. Trong đôi mắt mờ đục của bà phản chiếu khuôn mặt tôi hiện giờ. Gương mặt lạnh lùng, không chút ngây thơ. Tôi đã bị tuyệt vọng tái tạo lại, với thần thái hoàn toàn khác xưa, khiến bà ngoại sững sờ. Những lời tiếp theo còn nhất định phải nghe kỹ. 2 phút nữa, 2 tên tội phạm vừa trốn tò sẽ vào nhà mình. Đừng kháng cự. Ba bảo chúng là tiền đều ở đây, không thì chúng ta sẽ chết. Tôi buộc chặt ga giường lên ban công. Trong tiếng kêu hoảng hốt của bà ngoại, tôi nhảy qua cửa sổ, leo xuống theo ga giường. Ngay sau đó là tiếng đập cửa của kẻ xấu và tiếng thét vô vọng của bà ngoại. Tôi cắn chặt răng, không dám dừng lại. Kẻ xấu không lấy được tiền, chúng sẽ không dễ dàng gây án đâu. Chỉ có thể dẫn chúng ra ngoài mới có một tia hy vọng. Bầu trời sấm sét vang lên. Một bàn tay cầm dao thò ra từ cửa sổ. Phỉ quân đã cắt đứt ga giường, còn tôi thì bị ném xuống đất từ tầng 2. Tôi nghe rõ tiếng xương đùi vỡ rắc. Chắc là gãy rồi. Nhưng tôi không còn thời gian. Tôi đứng dậy, chật vật bò đi. Đau đớn, tôi bước đi về phía trước. Trời vẫn mưa gió âm ầm. Cơn mưa như muốn nuốt chửng tất cả, bao gồm cả tay cầu cứu của tôi. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng còi cảnh sát. Là một chiếc xe cảnh sát. Tôi gào thét gọi. Cuối cùng trời đã nghe thấy lời cầu nguyện của tôi. Cảnh sát đến trong khi tôi gần như sắp gãy gục. Tôi gào thét mất kiểm soát. Cảnh sát ơi, mau cứu tôi. Nhà tôi có 2 tên sát nhân vào. Bà ngoại tôi vẫn còn trong đó. Mau cứu bà ấy. Đừng lo, đừng nói lung tung. Nhà của bạn đâu? Chuyện gì xảy ra? Giọng nói điềm tĩnh và mạnh mẽ của cảnh sát mang lại cho tôi cảm giác an toàn chưa từng có. Tôi ở tòa nhà số 4, tầng 5, phòng 30. Đúng rồi, tôi đang gật đầu. Bỗng nhiên tôi nhận ra. Sao anh ta biết địa chỉ nhà tôi?
Ngay lúc đó, cảnh sát hét lên sau lưng tôi. Các người làm kiểu gì thế? Sao lại để một cô gái nhỏ như thế này lọt lưới? Cơ thể tôi run lên. Đầu óc tôi trống rỗng. Tất cả hy vọng giờ đã là tuyệt vọng. Tôi quay người lại tuyệt vọng. Trong đôi mắt, Phỉ Quân đang lao về phía tôi. Lúc này tôi mới nhận ra, đây là một cảnh sát giả. Thì ra chúng là kẻ giả mạo. Thì ra Mã Cửu và Phỉ Quân đã ở nhà tôi lâu như vậy là để đợi người. Bọn cướp luôn luôn là 3 người. Lần này tôi chót trên đường phố. Giá trị của việc khai báo tiền đấy thật lớn. Chúng tôi bị đập mạnh xuống đất. Trước khi chót, tôi khó khăn hỏi câu hỏi đó. Rốt cuộc ai là người cho các người biết tình hình nhà tôi? Có lẽ là lần đầu tiên, trước khi chót, vẫn còn muốn biết câu trả lời. Hắn khom người xuống. Hơi thở đáng sợ phả vào tai tôi. Thì cứ hỏi bạn học tốt của mình đi. Mùa mưa tháng 6, nóng nực và ẩm ướt. Khi làm bài, phải thật kỹ lưỡng. Phải có một trái tim bình tĩnh. Chúc các bạn ngày mai làm bài thật tốt. Đều đạt được kết quả như ý. Tôi mất kiểm soát đứng dậy. Các bạn và thầy cô ngạc nhiên nhìn tôi. Giáo viên chủ nhiệm tức giận chỉ biết đập bàn. Đến lúc nào rồi? Mà vẫn còn trễ. Sau kỳ thi cao khảo thì có rất nhiều thời gian để ngủ. Đầu tôi đau như búa bổ. Không thể phân biệt được chuyện vừa qua là ác mộng hay là sự thật. Lần này, tôi không quay lại khoảnh khắc kẻ sát nhân gõ cửa, mà là tái sinh cách đây 5 giờ. Bây giờ còn 30 phút nữa là tới lúc bọn cướp vượt ngục. Tên tội phạm nói người bán đứng tôi là bạn học của tôi. Tôi thầm quan sát xung quanh. Lớp học tự học yên tĩnh đến lạ. Tất cả đều đang làm bài tập cuối cùng trước kỳ thi cao khảo. Ai sẽ là người đó? Tôi tự nhủ đừng vội. Sự thật đã đến gần hơn rồi. Chỉ cần tìm ra nguồn gốc thì mới có thể thực sự thay đổi số phận. Giờ nghỉ giữa tiết. Khi Hoa, Tạ Lâm ôm quyển sổ bạn học tìm thông tin về Chu Thái Kiên. Tôi bất chợt ngẩng đầu lên. Ngày trước, tôi chỉ viết địa chỉ nhà tôi trên quyển sổ của bạn học. Tạ Lâm, cha cậu ấy làm ở ngân hàng. Tôi đã báo các hoạt động của ngân hàng này. Hy vọng họ sẽ giúp bà ngoại thay đổi thói quen để tiền mặt trong nhà. Cậu ấy biết địa chỉ nhà tôi, cũng biết thói quen của bà ngoại. Hai điều kiện cần thiết, cả hai đều đúng. Tôi luôn là cái gai trong mắt cậu ấy. Cậu ấy luôn chế giễu trang phục và hoàn cảnh gia đình của tôi. Cậu ấy thích bạn học cùng bàn, Chu Thái. Nhưng người Chu Thái thích là tôi. Đúng, chính là cậu ấy. Tạ Lâm, chính cậu ấy đã nói với bọn cướp địa chỉ nhà tôi. Dễ dàng quá, đúng không? Khi gần tốt nghiệp, cậu ấy muốn giữ một kỷ niệm. Tim tôi đập như trống. Theo yêu cầu của cậu ấy, tôi bình tĩnh cầm bút lên, viết một địa chỉ không tồn tại. Vào lúc 10 giờ tối, cơn mưa đến như dự đoán. Tôi lo lắng nhìn đồng hồ, liên tục nhìn về phía cửa. Tim tôi như muốn rơi ra ngoài. Vòng quay của kim đồng hồ cứ chậm chậm. Tôi không dám thở mạnh. Cho đến khi kim đồng hồ chỉ qua 9 giờ, tôi mới bắt đầu nghe thấy tiếng tim mình đập. Lần này không có mất điện, cũng không có tiếng gõ cửa. Kẻ sát nhân không đến, chứng tỏ địa chỉ là nguồn gốc. Kẻ chủ mưu chính là Tạ Lâm. Tôi lập tức chạy đến ôm chặt bà ngoại. Bà ngoại bị tôi dọa đến mức không nhẹ. Con làm sao vậy? Bà giật mình. Tôi dựa vào vai bà và bật khóc. Ngày hôm sau, tôi tham gia kỳ thi cao khảo một cách suôn sẻ. Khi tôi ra khỏi phòng thi, thầy vội vàng gọi tôi lại. Tần Song, con có biết không? Gia đình Tạ Lâm tối qua bị sát nhân rất sạch. Nghe nói là người vượt ngục đã giết cả cậu ấy và mẹ cậu ấy. Trong một khoảnh khắc, nỗi kinh hoàng từ chân tôi vọt lên đến đỉnh đầu. Tôi hoàn toàn choáng váng. Không phải Tạ Lâm làm, không phải cậu ấy. Vậy là ai? Nhưng tại sao? Tại sao tôi lại điền thông tin sai? Mà gia đình Tạ Lâm lại gặp chuyện. Khi tôi vừa bước ra khỏi phòng thi, tim tôi thắt lại. Một suy nghĩ như bóng ma lóe lên. Tôi vội vàng túm lấy bạn học bên cạnh. Giọng tôi run rẩy. Địa chỉ của bạn học hôm qua, cuối cùng là ai giữ? Cuối cùng hình như là Chu Thái mang địa chỉ bạn học đi. Câu trả lời của bạn học như một cú sét ngang trời, đánh mạnh vào trái tim tôi. Chu Thái, người đã chăm sóc tôi tỉ mỉ khi tôi bị liệt. Người đã cho tôi dũng khí. Sao lại có liên quan đến sự kiện khủng khiếp đó? Không thể, chắc chắn là hiểu lầm. Chu Thái luôn tốt bụng. Trước khi tái sinh, trong những ngày tối tăm khi tôi liệt giường,
Sự thiếu kiên nhẫn của y tá với sự dịu dàng và cẩn thận của Chu Thái, sự khác biệt rõ rệt. Sự có mặt của cậu ấy là dũng khí để tôi sống sót. Bất ngờ trong lúc tôi mê man, Chu Thái vội vàng đi qua tôi, giống như có điều gì đó lo lắng. Bị một lực vô hình, tôi đi theo. Lờ mờ, tôi nghe thấy cuộc gọi khiến tôi kinh ngạc. Đừng gọi cho chúng tôi nữa. Cái chúng tôi đưa cho mày đã đủ rồi. Chúng tôi đã hết lòng rồi. Mày không phải chỉ cần tiền sao? Tại sao lại giết người? Vụ án ở nhà bên cạnh xảy ra lúc 9 giờ 30 phút. Nhà họ cách địa chỉ tôi điền sai. Chỉ đúng nửa giờ. Câu trả lời rõ ràng ngay lập tức. Chính Chu Thái là người đã nói cho bọn cướp thông tin. Trong lòng tôi như bị sập xuống. Vụn vỡ. Mối quan hệ giữa tôi và Chu Thái khiến tôi bàng hoàng. Tôi ngẩng đầu lên một cách khó khăn. Chu Thái đột nhiên xuất hiện trước mắt tôi. Không kịp nghĩ nhiều, tôi dùng hết sức lực chạy trốn. Chu Thái đuổi theo và tôi chạy lên sân thượng. Hơi thở gấp gáp của cậu ấy hoàn toàn không còn sự dịu dàng ngày xưa. Hãy để tôi giải thích. Giải thích cái gì? Giải thích tại sao kẻ sát nhân lại biết địa chỉ nhà tôi. Địa chỉ nhà Tạ Lâm. Chu Thái, cậu là đồng phạm giết người. Cậu biết mình đã hủy hoại bao nhiêu người không? Cha tôi là sát nhân. Cha tôi là kẻ sát nhân. Mấy năm trước ông bị kết án tử hình. Mẹ tôi lấy chồng khác. Nhưng hôm qua cha tôi bỗng gọi điện, nói rằng ông vượt ngục và cần một số tiền lớn. Nếu không có tiền, ông sẽ phá hủy tất cả cuộc sống hiện tại của chúng tôi. Tôi thực sự không còn cách nào. Ngày mai là kỳ thi cao khảo. Ông hứa với tôi, chỉ cần có tiền, ông sẽ đi ngay. Không bao giờ quay lại. Ông là cha ruột của tôi. Máu mủ ruột thịt mà. Tôi không thể nhìn ông chết được. Nhưng tôi thật sự không biết ông có đồng phạm. Tôi thật sự không biết ông sẽ giết người. Vì kỳ thi cao khảo, tôi đã hy sinh bao nhiêu thứ mà người khác không biết. Su Su, cậu không thể không biết đâu. Chúng ta không phải đã hẹn cùng thi vào Bắc Kinh sao? Đừng hủy hoại tôi, được không? Tim tôi đau thắt lại. Chu Thái, người đã là chỗ dựa tinh thần duy nhất của tôi, là người duy nhất tôi có thể dựa vào. Bỗng dưng tôi nhớ ra, mỗi lần Chu Thái thăm tôi, cậu ấy luôn hỏi: Tiểu Song, cậu thực sự không nhớ được gì à? Không có manh mối gì sao? Hai người đó có nói họ sẽ trốn đi đâu không? Chỉ tiếc là không có gì được tìm ra giữa họ. Giờ tôi cuối cùng đã hiểu tại sao cậu ấy luôn nhấn mạnh về hai người. Bởi vì khi bọn chúng hành hạ tôi, kẻ thứ ba đã xuất hiện. Chúng nghĩ tôi đã chót rồi, nhưng tôi lại sống sót. Cậu ấy sợ tôi đã thấy mặt hắn, biết được mối quan hệ với kẻ sát nhân, phá hủy cả cuộc đời hắn. Khuôn mặt của Chu Thái hoàn toàn tối sầm lại. Chu Thái, cha cậu, chính là kẻ giả mạo cảnh sát đã giúp đỡ bọn chúng. Khi tôi vừa nói xong, Chu Thái không hề do dự. Ngay lập tức, cậu ấy đẩy tôi xuống từ sân thượng. Biểu cảm lúc này của cậu ấy giống hệt gương mặt của kẻ sát nhân đã vặn cổ tôi. Tôi mệt mỏi mở mắt. Trong lớp học, Chu Thái nhìn tôi đầy lo lắng. Tôi đứng dậy, cậu không bị cản chứ? Có cần tôi đi mua thuốc cho cậu không? Thật nực cười. Giây phút trước cậu ta còn đứng trên sân thượng đẩy tôi đi trước. Lần tái sinh này, tôi thấy sự giả dối trong sự dịu dàng của cậu ấy. Con người thật sự giống như con mèo trong thí nghiệm của Schrödinger. Khi nguy hiểm thực sự đến thì không thể nhận ra được. Lúc này Chu Thái nhận một cuộc gọi. Khuôn mặt cậu ấy trở nên tối sầm. Tôi biết bánh xe số phận lại bắt đầu quay. Tối đó, Phi Quân, Mã Cửu cùng bọn cướp đến địa chỉ, đập cửa vào biệt thự của nhà bên cạnh. Chu Đại Phát là cảnh sát giả chỉ đạo các cậu đi lấy tiền mặt đi. Làm xong tối nay các cậu đi riêng, từ Quảng Tây qua Việt Nam, rồi tới Myanmar để hội hợp. Vừa nói xong, một nhóm cảnh sát vũ trang đã bắt họ lại. Đúng vậy, 5 giờ trước. Sau khi Chu Thái nhận cuộc gọi, tôi bình tĩnh xuống dưới gọi điện thoại công cộng, gọi đến số báo cảnh sát. Lần này, từ vô số lựa chọn sai lầm, cuối cùng tôi đã tìm ra phương án giải đúng. Chỉ với một cuộc gọi 1 đồng. Một màn biểu diễn đầy thỏa mãn. Sau đó, nhà bên cạnh đã kiện Chu Thái. Kết quả kỳ thi cao khảo của Chu Thái cũng bị hủy. Và tất cả những chuyện này dường như chẳng liên quan gì đến tôi, nhưng lại dường như tất cả đều liên quan đến tôi.